Good evening, everyone. Chào quý vị. Let's continue studying Master YongHua's teachings. Tối nay tôi tiếp tục nghiên cứu lời dạy Ngài Tiến Hóa. I'm thinking that next weekend, this weekend here, next weekend there's no Saturday will be no lecture at all. Tuần sau, because we'll be done next Saturday night. Next Saturday, right? At lunch. Thứ Bảy tuần sau nữa là mình sẽ ngưng lại. So this weekend would be the last two lectures. And thứ Bảy Chủ nhật này là hai cái làng giảng kinh cuối cùng của lục tổ. I'm thinking maybe going to Monday as a 6-page sutra lecture as well, if you're interested. Tôi đang nghĩ là những cái tối thứ hai mình sẽ giảng thêm kinh lục tổ. We're trying to finish as many sutra lectures as possible. Cố gắng giảng nhiều kinh càng tốt cho quý vị. Because really, for Mahayana sutras lectures, you really have Master YongHua's lectures. That's about it. Nothing else is new. Thì ra tại vì mấy cái kinh Đại Thừa đó, giảng kinh thì chỉ có Ngài Tiến Hóa mới giảng kinh thôi, nhưng ngoài ra không có ai giảng kinh Đại Thừa hết. Okay? So we try to explain as many sutras as we can. Cố gắng giảng nhiều kinh càng tốt. Okay? Agree, or does it interest you? Because right now we're in the 7th chapter, chapter 7. Tại ở trang cái chương thứ 7. And it's very interesting. You have all these great teachers, and the great future teachers. Tại đây là cái chương này khá hay, tại vì có nhiều cái vị tổ sư đời sau này. Many would be future patriarchs. Mấy người sau này sẽ là tổ sư đời thứ 7. Okay? Sounds good? I have to talk to Kim Dien because she's just transcribing, so it's more work for her. Okay, let's go for it. He talked as such. This is having very heavy karmic obstruction. Anh ta nói như vậy thì thật là nghiệp chướng quá nặng nề. The prior section is a continuation of the last night where Master YongHua said that some people, most people, don't realize this world is a world of suffering, the suffering in this world. Tối hôm qua Ngài Tiến Hóa mình chấm cái chỗ Ngài Tiến Hóa nói rằng cái thế giới này là thế giới của cái khổ. And it's a fundamental Buddhist knowledge. Đây là cái lời dạy rất là quan trọng trong Phật giáo mình. Okay, this world here is full of suffering. Cái thế giới này là thế giới của cái khổ. And you can tell the degree of delusion a person has when you try to talk to them about suffering and how they would reject you. Thành ra cái người mà cái vị nhìn thấy người ta cái trình độ người ta bị điên loạn, bị điên cuồng chừng nào đó, bằng cách khi mà nói khổ người ta không tin. Okay, they said, I'm so happy. Why do you keep on talking about suffering? Người ta khi mà nói về khổ, người ta dạy này, người ta nói tôi sung sướng, có gì đâu mà khổ. Okay, and these people, that's what the Master is talking about. These people who do not believe this is a world of suffering, these people are so deluded. Mấy cái người mà không tin thế giới này thế giới khổ đó, thì họ thực sự họ là rất là mê muội. Okay, what are the suffering are we talking about? Khổ gì?
Huh? Anyone? Until the people recognize suffering, they're not gonna. There's no chance for them. Nếu thiệt sự mà không thấy cái khổ đó, thì không có cách nào mà giúp người ta được hết. There's no way to help them. So what are the suffering in the world? Những cái khổ thế gian là khổ gì? Sean, do you know what are the suffering in this world, sir? What type of sufferings are there in this world? Oh, many, Master. Many. Yeah, there you go. This man is enlightened already. Huh? There are 3 types of sufferings. There are 8 kinds of sufferings. And this is what Master YongHua keeps on talking about. Khi Ngài Tiên Hóa nói về khổ đó, là Ngài nói 3 khổ, bát khổ. Anyone knows what are the 3 sufferings? Có ai biết 3 cái khổ là gì không? Do you know what the 3 sufferings are, Joseph? Anyone? Khổ cụ. Suffering within suffering. Meaning that you are suffering already and there's more suffering on top of suffering. So making your suffering even worse, even more. Khổ là mình khổ rồi mà còn khổ trên cái khổ đó nữa. So Master YongHua likes to give the example. Ngài Tiên Hóa thích cho cái ví dụ là he says, you're poor already. Nghèo đó. Okay, you have a hard time. You cannot find a shelter. In California, you cannot afford to pay rent. California này, có nhiều người, you know, there are a lot of homeless people in Los Angeles. Ở cái Los Angeles, tiểu bang này nó có rất nhiều người ta không có nhà cửa. So many of the fortunate ones live in the cars. Có nhiều người, did you know that? Many people in California live in the cars. Rất nhiều người đó ở Cali này sống trong chiếc xe của họ, cái biết không? Okay, and they chase around like lepers, bị đuổi, đi đâu bị đuổi đấy. Okay, because no one wants them. No one wants them in their community. Không ai muốn họ đậu xe trong cái khu của họ hết. Okay, they call the police. You know, the homeless person is sleeping on the street. Kêu cảnh sát nói là có người đang ngủ trong xe đó, and the police will come and chase them away, đuổi đi. Okay, so you don't have a home for yourself, không có chỗ ở, and then you're chased by the police, rồi bị cảnh sát tới đuổi. That's a suffering on top of suffering. Rồi có cái là khổ trên khổ. It's not so bad, right? You say at least they have a car. Nhất có người nói là nhất họ còn cái chiếc xe. And then you know what they live on? These people live at night. They're so fearful they're going to be robbed or harmed. Mà ngủ trên xe như vậy, tối nào cũng sợ sệt. Every single night, they're so scared. Sợ dễ sợ lắm. Sợ là bị đánh cướp. Sợ là bị người tới ta hãm hại mình. There are lots of single women, by the way. They live in the cars. Rất nhiều người phụ nữ sống một mình trong chiếc xe. You know that? And it's a scary thing for them. Sợ dễ sợ. They are afraid that at night someone will come and catch them sleeping and then take liberties with them. Ban đêm là sợ người ta tới thấy mình đang ngủ trong chiếc xe, xong rồi sẽ hãm hiếp mình. Okay, and and then of course since they live in a car like that, if they get sick, they probably can't afford to go see a doctor, cannot afford to pay for the hospital. Bị bệnh một cái nữa là đừng có hòng mà đi nhà thương nổi. Okay, so it's called suffering on top of suffering. Khổ rồi mà nó còn khổ thêm nữa. And it keeps on compounding, càng ngày càng khổ thêm.
questions. A lot of people like that. All right? So that's suffering within suffering. Gọi là khổ khổ. Khổ khổ. And then you have hoài khổ. Rồi có cái loại là gọi là suffering of decay. Hoài khổ. Okay? Hoài khổ. Meaning what? What's hoài khổ? Does anyone know? You are so sheltered, you don't know suffering at all. Mấy cái vị rõ ràng cứ không biết gì về cái khổ hết, cái gì quá sướng. You are so happy already. You are saying, I'm so happy. How come, why you keep on talking about suffering? Cái gì mặt ai cũng ngơ ngơ. Ủa tôi đâu có thấy khổ gì đâu. I'm not even, I don't see any suffering. Right? What is Master talking about? Tôi thấy khổ đâu. Huh? You see I'm suffering, sir? Huh? Anyone? I rest my case. See, you don't see any suffering. And then someday what happens? Many of you have your house. Yeah, many of you have your money. Many of you have your jobs. Many of you have your family. Có cái vị người có công ăn việc làm, có nhà, có cửa, có gia đình. Many of you have love. Có tình yêu. Yes. And one day, what happened? Ngày kia, chuyện gì xảy ra? Your wife leaves you. Vợ mình bỏ mình quát. And she takes the house. Mà lấy cái nhà quát. Takes the children. Lấy con mình quát. Takes half of your money. Một nửa tiền. Not only half your money, also half of your take home pay as well. For child support and alimony. Đã như vậy đó, một nửa nhà cửa của cải mình còn thêm một nửa có tiền lương, một nửa để tiền lương để mà nuôi con nữa. Okay? Question, comment, black. He hit someone home. Như có người đụng cái chỗ nhột ai đó. Yes. Bởi giờ phải dẫn đi chùa cho nó tập từ thiện từ từ, tâm nó thiện. So he says, that's why I'm training my wife to practice charity. No, it's kindness and compassion. Tập cái từ bi. That's what happens. The hoài khổ, the suffering of the decay is that it means that you're happy, you have it, then you lose it. And that loss there is unbearable to you. Cái hoài khổ, cái gì mình có rồi, mình rất sung sướng ở đó. Và mình mất cái mình có, mất cái sung sướng mình. Là cái đó nó đau đớn dễ sợ lắm. Okay? Many of you have lost love before, haven't you? Have your heart broken? Có ai đã bị thất tình chưa? See, remember how much it hurt? Có nhớ nó đau đớn chừng nào không? Yes? Especially when your wife divorces you. Oh my God! Nhất là vợ nó bỏ mình trời. Your heart feels like it's broken in 1,000 pieces. Cái tim giống như nó nứt cả 1,000 cái miếng vậy đó. Don't ever get married. Those of you, đừng có gì cưới vợ hết á. It's so much, it can hurt so much. Somebody needs to pitch in. Yes, sir, Blue. But doesn't it true, maybe I could be wrong, but doesn't it true that because it hurts because you're attached to that? Yes, that's why it hurts so much. So attachment comes from suffering, according That's to right, you. that's Okay. right. Because what happened is that you become so attached to it, you can bear to part with it. Yeah, it's especially, it hurts so much, especially, for example, a lot of people are very wealthy. Okay? So
And so when they lose their fortune, it's just so much suffering to them. It's just like they don't have a nice a castle to live in anymore. And they said, oh my God, I can't take this. Cái này là nhất là cái người giàu đó. Người ta sống trong cái nhà lầu, nhà sang trọng, lâu đài sang trọng. Và khi mà mất cái của cải mà một cái, trời nó khổ dễ sợ đó. You know that? It hurts a lot more than people that are a lot poorer than they are. Nó khổ hơn những người mà giàu mà mất của cải, còn khổ hơn những người nghèo hơn mình nữa. You know that? They can't take it. They're not used to suffering like us. Họ không quen cái khổ như mình. They can't stand it. Okay, that's called suffering of decay. Gọi là hoại khổ. Okay? Anyone? And finally, there's also biến khổ. Thứ ba là biến khổ. Y khổ. Dị khổ. What is that? What's 变苦? Huh? Is that a 辛苦, Master? Is it 辛苦? That's Yeah, right, 辛苦. Okay, 辛苦. Yeah, right. Okay. You're cheating. You're not supposed to look at a dictionary. 辛苦. Hành khổ. What is 辛苦? Huh? 辛苦. 辛苦. Hành khổ. Hành khổ là gì? What is 辛苦?辛苦, hành khổ, the suffering of change, right? No. Suffering of activity, of change. Okay, what is it? It's the fact that your mind is constantly thinking, cái tâm cái vị nó luôn luôn nó suy nghĩ, and it's decaying, và nó đang chết từ từ. No, the mind is thinking and your body is decay. No? Yeah? Okay, meaning that you cannot stop your mind. Cái tâm cái vị nó ngừng không được. You know that? Normal people cannot stop their mind. That's why they're called ordinary people. Cái người phàm phu đó không thể nào ngừng lại được cái tâm của mình, mới gọi là người phàm phu. You have no way of stopping our mind. Không cách nào mà ngừng được cái tâm mình được hết. Not possible. Okay? It's a form of subtle suffering that happens 24 hours a day. Nó liên tục 24 ngày trên 24. Okay, now some of you are saying, well, can you give me more details of what all the suffering? There are also, you look at suffering, you can look at suffering from different types, different ways as well. Cách khác nhìn khổ là 8 kinds of suffering. Có 8 cái loại khổ that no one is, that everyone experiences. Ai cũng có biết cái 8 loại khổ này. Ai cũng vẫn chịu đựng cái 8 loại khổ. No one is spared from this. Không ai mà thoát được cái này hết. Okay? For some people, for example, they said, I'm not poor, so it's not a problem. Right? Tại vì when you talk about the 3 kinds of suffering, you said, you know, I'm not poor. Tôi đâu có nghèo đâu. I don't have the suffering of being poor. So I don't have the苦. I don't have a suffering within suffering. Okay? I don't have the suffering of decay. Tôi không có khổ của cái hoại khổ. Tại sao vậy? I'm rich my entire life. Tôi nghèo, tôi giàu cả đời tôi luôn nữa. My family is very rich. Nhà tôi giàu dễ sợ lắm. Not a problem. Okay? My
My adopted dad is Jeff Bezos. Okay? Doesn't matter. He's the richest man right now. But no one is spared from these 8 types of sufferings. Để không ai mà tránh được 8 cái loại khổ này. No one. What do you think? What are the suffering you think you cannot be spared from? Các vị nghĩ qua thử. Those of you who are new to our, to our circle, what do you think are the kind of suffering that no one is spared from? Những loại khổ mà không ai thoát được hết. Yes, sir. Death. Agree or disagree? Chết, tử. Yes? We all have to die. Yes? That's a suffering. Ai cũng phải chết hết. Very good. That's one right there. Excellent. You're going to let a young man beat you to this, are you? Don't you feel bad? Isn't that suffering? Khổ để một đứa nhỏ nó trả lời mình trả lời không được. Anyone else? What are the other kinds of suffering? Yes, Mom, Green. Bệnh khổ. Bệnh khổ. Sự khổ. Bệnh khổ. Bệnh khổ. Excuse me, you non-Asian people, hopeless. Bệnh khổ. Suffering of sickness. Bệnh khổ. Anyone free from sickness? Có ai không có bệnh không? Anyone? We all have sickness. Ai cũng có bệnh như vậy. Actually, some of us are so sick. Thiệt ra có nhiều người bệnh dễ sợ lắm. Not only the body, but không phải bệnh cái thân này không, mà cái bệnh này nè. Oh my God, it's unbearable. Cái bệnh này nó khó chịu. This is very difficult to deal with. Cái tâm bệnh này là khó mà chữa dễ sợ lắm. You know, it's so difficult. Cái tâm bệnh là cái loại bệnh mà khó chữa nhất. One of the most difficult illnesses to cure is mental illness. Agree? Very good. Sickness. What else? Black. Master, always chasing in life, always chasing after what you want in your dream, but it's not happening. Chasing after what you want. Yeah, it's the dream that you keep chasing, but it's not going to happen. I know. Isn't that sick? Mọi người nói, you know, Billy is taking 2 weeks off, and he's very extreme about it. He says, I want to take 2 weeks off to meditate. So he quit his job. So every day he sits there. You feel bad? Yeah. You're fired. You quit your job. It's your fault only. Yeah, but I don't think like before now. Huh? I don't think like before now. I go, whatever. I don't care. Whatever. Whatever will be, will be. Okay, so Billy said, you want something so bad and you cannot get it. Mình muốn mà mình không đắc được. Okay? Right? Very good. That's one kind of suffering. Chịu vô thở cụ, cầu bất khả đắc khổ.
chịu bút thở cụ. Cầu mà không được, khổ. Okay? You seek, you want it, but you can't get it, suffering. Disappointments in life, những cái thất vọng trong cuộc đời của mình. Yes? We have so many disappointments in our lives. Hại hết á. Biết bao nhiêu cái khổ trong cái cuộc đời của mình. Có không? We want so many things, and yet we can't get them. Biết bao nhiêu. Mình muốn mong cầu mà không được. Very good. 3 suffering. We still have 5 more. Còn 5 cái nữa. Yes, sir. Give the man a chance. Blue. Maybe the suffering of the unknown, or what's going to happen tomorrow. Suffering, what's going to happen tomorrow. Tomorrow, the sun will shine again. How can there be any suffering? Ngày mai trời sẽ mọc lại, làm sao mà có khổ được? Wrong. Okay. Anyone else? Okay. Black. Birth. When babies come out. Birth. Birth, yeah. They got the stress. I heard that, yes. Birth. Okay. Number 4. Very good. Sinh. A lady here says, birth. When the baby comes, it hurts so much. nói là khi mà sinh ra nó khổ dễ sợ lắm. But those of us who don't have that problem. những cái người mà không có chuyện sinh đẻ đó, what suffering is there? Khổ cái gì đâu. Green. Love. No, wait, that we're talking about worth. Hang on, boy. Love. He can't wait. He doesn't want to talk about birth. He wants to talk about love. Suffering of love. Ông này không muốn nói về cái sinh khổ, mà nói về cái yêu khổ. Oh my God. Oh, we're gonna be. There isn't enough time tonight to talk about suffering. Tối nay nói không có đủ thời giờ nói. Okay. Anyone? What about those of us who don't have, you know, những người chúng tôi mà không có cái vấn đề này, what do we do? Is there a suffering? Huh? Blue. Yes. I thought the suffering for birth was referring to when we were born. Otherwise, it would be only 7 kinds of suffering applying, not 8 kinds of suffering to all human beings. She says, I thought the suffering of birth has to do with when we were born. Exactly. That's why everyone endures the suffering. Đúng vậy. Makes up a suffering of tomorrow. Jeez. No, the suffering of birth that everyone endures is that when we're born, lúc mà mình sinh ra đó, you know, it's very painful. You realize very painful process. You still remember, vì còn nhớ không? Many of you are still young. Do you remember how painful it was when you were born? No, shucks. Alone.
I know. I know. Huh? I know. When we born, the first time our skin comes in contact with the air, it's very painful. You know that? That's why babies all lúc mình sinh ra đó, cái da mà đụng cái không khí nó đau, nó xót xa dễ sợ lắm. Thành con nít ai cũng khóc vì vậy đó. You know, it's very painful experience to come into contact with air for the first time. It's very painful. Đi ra ngoài mà cái đụng không khí một cái là đau đớn dễ sợ lắm. Okay, and then most doctors and nurses, và hơn nữa những cái người bác sĩ y tá, they don't realize it. What do they do? Còn đánh mình nữa. They still beat on us. Đánh mình nữa khi mình khóc luôn. You realize that? It's one of the most, to me, is one of the most cruel thing in hospitals. Thành ra thầy nghĩ cái đó cái chuyện rất là tàn nhẫn với bác sĩ với y tá. The baby is hurting already, still tap them. Hey, cry man. Remember, it's a world of suffering. Bác sĩ y tá nhắc lại, đánh cho nó nhắc lại. Mày phải nhớ nữa đó, thế giới này nó khổ dễ sợ. The world is full of suffering. Cry, come on. Excellent. Okay, very good. So 5 sufferings already. There's 3 more. 5 cái loại khổ, còn 3 loại khổ nữa. You agree that all the experience of 5 suffering, yes? Quý vị đều đồng ý 5 cái loại khổ nó ai cũng có. You all remember, right? Okay, number 6. No, Internet has a question. No question. We don't want to complicate things. It's complicated already. Later. Yes. Number 6. Huh? No, birth is number 5. Yes, birth, blue. The one that we are all presently not there yet. The one we're not there yet. That nobody escapes as long as they are born, then they will have to eventually go to there. I don't get it. Too profound for me. The end route that we all have to, when we move hotel, we all have to give up this hotel in the end. Oh, that's death. We spoke about it already. You missed that. Fine, Yuan Zhenhui. Okay. What is it? Number 6. Come on, number 6. We all suffer this. Ai cũng khổ cái loại khổ thứ 6 này. Everyone. Huh? Everyone. Greed. Old age. Aging. We are all aging. We're all aging. Okay? What about young boys? Are they aging? Mấy đứa trẻ này aging? Are they aging or growing? Huh? They're aging. They say, I'm 1 year older. Đứa con nít nó cũng già. Rõ ràng nó nói, tôi thêm 1 tuổi, tôi già thêm 1 tuổi. No. Your cells are aging, boy. They're dying. Yes, we're all aging. No two ways about it. Part of you is growing, but part of it is also aging. Một phần của cơ thể mấy đứa trẻ nó đang sinh trưởng, còn phần kia nó đang chết. Agree? Very good. Number 6. Number 7. Số 7. Number 7. It gets harder now. Nó khó hơn một tí rồi.
That we don't like. Number six. Yes. Number Is 6 or 7? I don't remember. 7, 8, or whatever. Yes. Must be with the ones we dislike. What? The opposite of love must be with the ones that we dislike. Huh? 会 Huh? 怨憎会 There you go. What did he say? Oán tầng hội khổ. Yeah. The suffering of being with someone you hate. Mình ghét người ta, ghét đắng, ghét cay, ghét đắng gì mà phải ở với người ta. Okay? Agree? Can you remember part of your life where you with someone you really hate? Vì cuộc đời quý vị mình đã phải cần ở với người ta, chung trà những người mà hoàn toàn mình ghét, dễ sợ lắm. Especially those of you who are manic. Nhất là những người bệnh hưng đó. You can't stand it. You can't stand someone who says, oh my God, he sits right next to me. Bệnh hưng đó. Mà mình ghét cay ghét đắng, mà nó ngồi bên cạnh mình, ăn trưa với mình, to eat lunch with us. Huh? Or did you ever have a nightmare neighbor? Cái vì có ai có người láng giềng mà nó là láng giềng của địa ngục tới không? Huh? From the hells. We have a nightmare neighbor up in a San Jose thing. Every day she calls the city and says, they're doing some illegal construction. Trên San Jose đó, có cái người láng giềng cái mỗi ngày gọi vào vào chính phủ nói là tụi nó đang xây lầu đó, every day. What a nightmare. I'm so depressed. Nghe mà nhớ lại mình chưa. Okay, and finally, one more suffering. Cái khổ nó khác nữa. One more suffering. Huh? Anyone? Master Pomium knows. He knows. Yes, Billy. Black. Not going to the temple. No comment. Nó không đi được khổ, không đi tới chùa khổ vậy sao nói, thầy không dám nói gì hết. Okay, let me see. Yes, sir. In the back. Separation from your loved one? Separate from a loved one. Absolutely. Did we talk about it? Is that love you're talking about? You love someone and yet you cannot be with that person. Excellent. Oh, you're so romantic. Người nói là mình phải cách xa người yêu của mình. Nói trời, ông này sao mà lãng mạn quá. So romantic, these Catholics. Yes, sir. There's another one, but I don't know how to translate that into Buddhism. But we have something called being in state of sin. But I don't know what? how to being in state of sin. In a state of sin? Yeah. But I don't know how to translate that to Buddhism. Actually, some of us enjoy it. Đó là tôi trong cái cảnh giới, cái cảnh của cái bị làm mắc tội, tôi nói nhiều khi mắc tội nó vui lắm, thú vị lắm, dễ sợ. Oh, the sin of eating too much. Oh, I feel so bad. Huh? Yes? Yes, sir. State of sin.
Yeah, but the consequence of eating too much, it could give you diabetes or could give you heart, like heart problems or stomach ache. No, no, but not while eating. We're but talking, the consequences. No, that thing, you know, right there is no suffering at all. Oh, yes. No, it's what happened is that the love is 24 hours a day, and you cannot be with that person. It tears you apart night and day. Okay, for most people. I don't know you understand it, but okay. Finally, there's one suffering here. It's difficult for most of you who don't understand. Master YongHua didn't quite explain it well, but let me explain it to you. Yes? 求不得苦. That's it. We talked about it already. 求不得苦. Uh-huh. 求不得苦. We talked about it. Very good. Cầu bất đắc khổ. We talked about it earlier. There's one more final suffering that the Chinese don't explain it very well. Người Tàu giảng cái phần này hơi dở. Okay? Especially my master. My master explained this not well. Okay? The suffering, the Chinese is 五蕴至胜苦. Ngũ ấm trừ sân. Ngũ ấm xí thạnh khổ. Xí thạnh khổ. I don't know why all of a sudden I remember the Chinese thing. It's not like I recite this every day. Oh, excuse me, Chinese, not Chinese people. The five skandhas, the suffering of the raging five skandhas. Ngũ yun trừ sân cụ, ngũ ấm xí thành khổ. Nghĩa là sao? What is it? What does it mean? You Chinese people explain that. Người Tàu giảng. The Chinese understand this. What is it? What is it? Anyone? What the Chinese are talking about, nói the way Master YongHua explains it is unclear. Ngài tiếng Hoa giảng hơi mơ hồ đấy. Wu Yun Chi Sheng meaning that your ego is causing a lot of problems. Your ego creates so much suffering for you. Có nghĩa là cái bản ngã quý vị là cái nguồn gốc của cái khổ của quý vị. Actually, your ego is the main source of all your suffering. Thực ra, cái bản ngã là cái nguồn gốc của tất cả cái khổ của quý vị. All suffering comes from your ego. Tất cả cái khổ nó xuất gốc từ cái bản ngã của quý vị. As long as you have a self, you have an ego, nếu quý vị còn cái bản ngã là quý vị khổ. You are suffering. Can you see that? Quý vị thấy được không? Okay. As long as there is an ego, there is suffering. Còn bản ngã thì còn khổ. Only the Buddhists know this. Non-Buddhists don't know this. Phật giáo mới biết chuyện này thôi. Người ngoại đạo không biết cái chuyện này. The non-Buddhists don't know this. Only us Buddhists know this. Phật giáo mình mới biết thôi. Then we know that our ego is a source of all our suffering.
Cái bản ngã này là cái nguồn gốc của tất cả cái khổ của mình. It fabricates all sorts of sufferings. Nó tạo biết bao nhiêu cái loại khổ. And we so proud of it. Và mình rất là hãnh diện vì cái bản ngã của mình. I'm so cool. That's suffering right there. Questions or comments? So, to summarize, nói tóm lại. Would you like me to summarize the 8 kinds of suffering? Muốn thầy để nói lại cái tóm tắt lại the 8 kinds of suffering that no one is spared from. 8 cái loại khổ này không có ai mà thoát được hết. No one. Okay? What are they? Divided into 2 groups, 2 cái loại. Okay, I divided for you so that you remember. Okay, because if you really want to help your children, help the next generation, you have to teach them about suffering when the time comes. Là quý vị muốn giúp cái đời sau đó, muốn dạy con cái mình đó, phải dạy nó về cái khổ. You have to teach them about suffering. I'm sorry. It's the reality, sự thật của cuộc đời. It's reality of life. Cuộc đời mình nó như vậy đó. Okay? So, first group, 2 groups of 4, 2 cái nhóm. Okay? 4 loại đó. Okay? Sinh, lão, bệnh,苦. Okay? Sanh, lão, bệnh, tử. Bệnh sử. Sorry. Yeah. My Chinese still needs a lot of work. Sinh, lão, bệnh, sử. Birth, aging, sickness, and death. Không ai thoát được hết. No one is spared from that. Agree or disagree? Đồng ý không? Sanh lão bệnh tử. It's the constants in life. Cái đó là cái mà cuộc sống mình là như vậy. That's it. We born, we age, we become sick, and we die. Mình sinh ra, mình già cả, mình bệnh hoạn, mình sẽ chết. No two ways about it. Okay? No one is spared from that. Okay? Whoever you are, bất cứ ai cũng không thoát được cái này hết. The emperor is not spared from that. Okay? Doctors are not spared from that. Hoàng đế không thoát được. Okay? Bác sĩ không thoát được. Children are not spared from that. Con nít không thoát được. All right? And then the next group of 4, 4 cái nhóm kia. What? Ai lý cụ? Ai bịa lý cụ? Ai bịa lý cụ? The next one? Yên Huệ. Yuan Zhen Hui Cụ. And then, Chiếu Bú Tở Cụ. And Wu Yun Chư Sân Cụ. So beautiful. 4 cái phần kia, 4 cái nhóm kia là ai biệt ly cụ, yêu biệt ly khổ, oán hận, hội khổ, cầu bất khả đắc khổ và ngủ ấm gì đó xí thành khổ. Okay, so what are they? Okay, and they should add electricity bill suffering. Oh, now I'm suffering so much. They are so captivated by this machine. Yeah, they're arguing too. Record that. It's fascinating
But these boys are, oh, you look at that, they're arguing. He said, no, it should be higher. The boy said, no, lower. He said, no, higher. Increase the temperature. Nó phải tăng cái nhiệt độ lên. Thằng kia nói nhiệt độ thấp xuống tí, thằng kia tăng lên. Very emphatic. He said, no, increase. The boy said, no. Yeah. So much suffering. Khổ quá đấy. I should have 9 now. The first one is that being away from the loved one suffering. Okay? Ai biệt ly khổ. Mình thương người ta, mình không ở gần gũi người ta được. Yes? Number 2, duyên dân huệ cụ là oan gia hội cụ, meaning that to be together with someone you hate. So those pair is very easy to remember. Yes? Cặp là mình oán hận người ta, mình phải ở chung trà với người ta. Okay? Number 3, chiếu bút tờ cụ, cầu bất khả đắc khổ, meaning that you cannot obtain what you're seeking. That really eats you up. Khổ tâm dễ sợ lắm. And finally, vô duyên chư sân khổ, ngũ ấm xí thành khổ, là your ego, the 5 skandhas, raging, the raging 5 skandhas, meaning your ego. So far, so good? Okay, those are the sufferings that no one is spared from. Thành là 8 là khổ đó, không ai mà thoát được hết. Okay, so I feel that it's something that we as parents, as the elders, need to remind the next generation and our friends of this presence, this constant of suffering in life. And đối với thầy đó, cái mà quý vị, that's how you help a lot of people. Giúp đỡ người ta bằng cách cho người ta thấy được cuộc sống là khổ. It's reality of existence. Cuộc sống này là khổ, không cách nào mà chạy được. There's nothing you can do. Okay? And again, the people who are so deluded, like Master YongHua says here, their karmic obstructions are so heavy, they refuse to see the suffering. Nhất là quý vị, Ngài Tịnh Hóa Ngài nói ở đây đó, những người mà cái nghiệp chướng nó nặng quá, người ta không thấy được cái khổ này, nên không tin. They don't believe the suffering at all. They get very offended. Họ giận dễ sợ lắm. Nhưng mà nói khổ, họ giận dễ sợ lắm. Yeah, they don't want to hear it. But our life is suffering. Cuộc sống là khổ. Nothing you can do about it. Okay? The sooner you aware of your suffering, then there's Buddhism. And there's a way to end all the suffering. Phật giáo mình dạy, mình biết khổ rồi thì mình sẽ có cách để mình liễu cái khổ đó được. Okay? Any questions? Yes, question from the internet. There's lots of questions. Lots of questions from the internet. Okay, might as well not play the tape at all tonight. Since Master YongHua was liberated inside other than the birth suffering, did he suffer or feel the pain of the other 7 sufferings? Does Master YongHua endured the suffering of birth? Ngài Tiến Hóa đó chịu cái khổ của cái sanh. Yes? Did he endure the suffering of aging? Ngài có bị cái khổ của già không? Alex. Alex.
Did he endure the suffering of aging? Absolutely. Ngài Tiến Hóa có cái khổ của cái già không? Có, right? Have you looked at his face? Before he died? Oh my God. Okay. Did he endure the suffering of sickness? Ngài có bị bệnh không? Oh my God. Dialysis every 2 days. Ngài còn sống á, Ngài phải đi lọc máu, 2 ngày đi lọc máu một lần. You know how painful that is? 2-3 hours, 2-3 tiếng đồng hồ. Anyone have done dialysis? Có ai lọc máu chưa? Huh? Michael? Yeah. It's extremely painful. For 2-3 hours, it hurts so much. 2-3 tiếng đồng hồ là đau, đớn dễ sợ lắm. Okay? Did he suffer death? I think so, yeah. Okay? What about the other four suffering? Còn cái loại 4 loại khổ kia là sao? Did he suffer ái biệt lý khổ? Ái biệt ly khổ? I don't know. I don't dare say. Thầy không dám nói. What about duyên dân huy cụ? Còn oán hận hội khổ. He's a sage, be careful. No, I am not going to comment on that either. What about chiếu bút tờ cụ? Hoặc là cầu bất khả đắc khổ? Yeah. When he was younger, lúc còn trẻ đó. Remember when he was suffering? Lúc khổ gì? He wanted to leave the home life, and the mother says, "No, you can't leave the home life. You have to wait until I die." Đó, lúc trẻ Ngài đòi xuất gia, mà mẹ mới nói là không được xuất gia, phải đợi ta chết tao mới cho xuất gia. That's a suffering. Okay? What about ego? Cái ngủ ấm hay sao? Yeah, the other night, remember? He's fighting with the other boy. That's suffering. Mấy tối trước khi nghe ngài đấu với cái ông hiếu tử kia, nhớ không? That's suffering to me. Yes. So the other two, most likely, but we're not going to comment on that. So yes, definite yes. Next question. When we suffer physical pain during meditation, is that 病苦? Ngồi mà đau chân, cái đó gọi là bệnh khổ là không bệnh khổ. It's called Chan suffering. Đó là thiền khổ. Okay, next question. Where did the ego come They need to classify everything. These Westerners or something else. Nhất định mấy cái người trẻ thời buổi này cái gì mà biết cho, you know, I learned this 8 suffering. Where does this my suffering classify into? Mới học được bát khổ là coi thử cái khổ mình nó thuộc hàng loại nào. Oh God. Yes. Next. Where did the ego come from? So there's always suffering if the ego exists, and how do you get rid of it? Where did the ego come from? The ego come from confusion. Bản ngã nó từ cái vô minh tới. Ignorance and confusion. Bản ngã nó từ vô minh và cái ngu si tới. How do you get rid of it? Good luck. Sao bỏ nó được thế này? Chúc quý vị may mắn. So does it exist when you So is there suffering if the ego exists? Yes. As long as the ego, you're suffering. Còn bản ngã là còn khổ. Okay? That's the way it is. Yes, next question. Nhiều. That's a lot of questions tonight. Last question. Last question. It's off topic, but Dintai is asking if he was to learn Chinese, should he learn simplified or traditional? He wants to be able to read the scriptures.
I don't know. What should we learn? The traditional. Because traditional, they still have that's where the text, the ancient text is in traditional Chinese. You want to learn Buddhism, you want to learn the traditional Chinese, not the simplified Chinese. Muốn học tiếng Tàu mà để mà đọc kinh á, thì học cái tiếng cổ văn, đừng học cái tiếng Tân văn. Okay, are we done? Okay, so I advise you, I strongly urge you. This is something that you can do for our generation, our future generation, our children, our grandchildren, our nieces and nephews. Okay? Find a way for them to teach them about the sufferings, because that's a constant of life. Thầy Việt Duyên á, mình có thể giúp đỡ con cái mình, con cháu mình, cái đời sau bằng cách dạy nó về cái khổ này. It's the truth of life. Okay? Because in my younger days, you pursue happiness and you never find happiness because this life is a suffering. Đi cầu hạnh phúc không thoát được cái khổ. You can be happy, you still are suffering. Hạnh phúc vẫn khổ như thường. Okay? Yes, sir, in the back. Baloo. So I have a question. In Buddhism, do all suffering count because of karma, or it comes from natural things, or everything comes from karma, the suffering? The suffering comes from the retribution for your prior karmas. And then also not just suffering, but also the good things. Your wealth is, your love, your good food also comes from prior good karmas. The suffering comes from the prior bad karmas. Okay? And then can you use that, I don't know how to explain that in Buddhism terms. Can you use that suffering for alleviating your karmas? Or, like for example, like giving your suffering for the benefit of others, like for, I don't know, like let's say that to heal other people. Yeah. That's very good for non-Buddhists. Excellent. Yeah. Teaching. You are becoming more Buddhist than you like to admit. Này ông hỏi vậy chứ bây giờ là mình khổ là sao mình khi mình khổ như vậy mình có bớt cái khổ không? Tôi nói bớt cái. My teacher has a saying, rẫn khổ, liễu khổ. Okay. Ngài Tương Hóa có câu nhẫn khổ, liễu khổ. Meaning that if you endure suffering, you end suffering. So when you're suffering like that, it's like a candle being burned. Eventually, it burns itself out. It's a natural thing, okay? But then all the suffering will come along and will keep on burning. Okay? Thành ra thầy nói là giống cái khổ giống như là cái đèn nến vậy đó. Khi mình đốt á, nó khổ lắm, để từ từ nó cháy là hết khổ. Để sẽ có đèn nến khác sẽ được đốt tiếp. Blue. Mô thầy, mình làm sao làm đó, mình phải trồng cái nhân tốt hoài là mình không có khổ. Mà mình không có trồng cái nhân tốt đó là mình luôn luôn lúc nào mình cũng phải khổ hết. She says, what if I only plant good seeds? Then I will never suffer? So Buddhist. Mấy cái người Phật tử này quá khôn ngoan này. These Buddhists are too clever. They said, what if I only plant good seeds? I don't plant any bad seeds whatsoever. Will I be free from suffering? Người này khôn, nó là nếu như tôi biết cái khổ là cái nhân khổ, bây giờ tôi trồng cái nhân tốt không á, thì tôi còn khổ được nữa không? What do you think?
behind her. Never. Never. What do you mean never? Because, for example, let's say that you always do good things all the time, but there could be the suffering from natural disasters. There could be an earthquake, and someone in your family could die, and then you could die. So you will never be free from suffering ever, ever. Wait. You know, like in Puerto Rico, there is an earthquake right now, right? Puerto Rico, do you know they have an earthquake? Yes. Okay, and they're very bad condition right now. I'm sorry, but it doesn't affect us at all. Only affects the people there. So we're free from that. You might be free from that, what's happening, but what I'm saying is that you will never be free from from suffering, because as human beings, Oh, we you mean suffer. you're never free from Richard, the president? Okay, good point. That's correct. It turns out, let me put it in terms that in a more Buddhist perspective for you. Okay, it's not possible to only plant good seeds and never suffer. Sự thật là quý vị không thể nào trồng chủng từ tốt mà không bao giờ khổ. For two reasons. Có hai cái lý do. The two reasons why it's not possible. That you only have good things happen to you and not a bad thing. Không thể nào mà có những chuyện tốt xảy ra mà không có chuyện xấu được. Okay? Why? Even if you born, into be a king, làm cái sinh vào cái nhà hoàng gia làm vua cả đời luôn. You still suffer. 4 kinds of suffering, don't you? Vẫn khổ như thế đúng không? Sanh lão bệnh tử. Thành mình không thể nào tránh được. You cannot avoid it. Không thể nào tránh cái khổ được. Okay? Unless you become enlightened. Cách duy nhất mà liễu khổ đó là đắc giác ngộ. Trồng chủng tử tốt không thể nào thoát được. You plant good seeds only, it will not prevent suffering. The only way to end suffering is to become enlightened. Cách duy nhất mà liễu cái khổ là bằng cách đắc giác ngộ thôi. That's the only way possible. Is it clear? All right? Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Give her a chance. It was said that so if you're suffering, obviously you have planted bad karma before. Now, in the case of Master YongHua, we know that he was suffering a lot at the end of his life, but it was said that he was suffering because he took on the karma of the other people. So how do we see that? Is that a retribution of bad things, or is it a retribution of good things? No, it's just that he endured the consequence of his bad seeds that he planted in the past already. It's not fake at all. When he came to this world, okay, then the bad karma he created in the past came to fruition, matured. That's why he suffered for 73 years. Chuyện câu hỏi là Ngài Tiến Hóa, là Ngài tới đây, Ngài là khổ, cái Ngài ra sao? Thầy nói Ngài Tiến Hóa tới đây, Ngài khổ là tại vì cái khổ của Ngài á, để Ngài tới đây Ngài lãnh, không phải là cái chuyện giả tạo mà thiệt sự Ngài lãnh những cái nghiệp báo mà Ngài trong quá khứ Ngài đã tạo ra, thành là Ngài phải khổ 70 mấy năm trời. Đó là sự thật. Okay. It turns out that we've been creating so many bad seeds since beginningless time. Tại vì sự thật của chúng ta đó đã tạo từ vô thỉ biết bao nhiêu cái ác nghiệp rồi. Thành không thể nào mà tránh được cái đó. So it's not possible to avoid those bad seeds maturing. It's not possible. Unless you become enlightened. Trừ phi cái vị đắc giác ngộ thôi đó.
Không thể nào mà tránh cái khổ của những cái. It's not possible to avoid the suffering from the bad seeds. Trừ phi cái vị giác ngộ thôi đó. Những cái ác nghiệp đó mình tạo ra, không cách nào mà tránh cái khổ từ những cái nghiệp đó tạo ra. Not possible. It's just life. It's just cause and effect. Nhân quả nó như vậy. You planted bad seeds in the past, trong quá khứ. In the past, okay? We killed. Trong quá khứ, người giết không? Never mind about prior life, this current life. Did you kill? Đừng nói chuyện kiếp trước mình không biết, mình không nhớ được. Kiếp này có ai giết chưa? Did you kill? Did you kill at all? 5 of us killed already. The rest of you are saints. You're killing microbes, you're killing ants, you're killing or you're killing so many things when you walk every day. Mỗi ngày quý vị đi có giết biết nhau chúng sanh. No? Don't you? Huh? And then I noticed someone back there. rồi thầy tới tối nay nữa có người. And I'm that person clearly lacks compassion. Người kia rõ ràng thiếu có lòng từ bi. He tried to kill a mosquito. Okay? So it's not possible. Thành ra cái mình trồng biết bao nhiêu chủng tử đó rồi. Okay? We kill. Yes? We all kill. Ai cũng giết. We all kill. We are still killing and we will continue to kill. Mình đã giết rồi, mình đang giết. Okay? Và mà tương lai sẽ giết nữa. Agree? Oh, poor baby. Okay? What else do we do? Stealing. Ăn cắp. Anyone steal? Anyone stole? Ăn cắp chưa? Raise your hand, you dishonest person. We stole. We all steal. Let's face it. Did anyone not steal? Raise your hand, please. Có ai chưa bao giờ ăn cắp không? Raise your hand, please. No one ever stole before in your entire life. Raise your hand, please. See? How about lying? How about lying? Nó láo sao? Huh? Lying. Lying to your mother. Láo mẹ mình. Huh? Huh? Of course. So that's what we're doing. We're creating so many karmas. Mình đang tạo với nhân nghiệp. And this woman here is trying to tell me, if I only create good karma, my second answer is not possible. Thành ra có người hỏi theo hồi nãy, nếu mà chú tạo cái nghiệp tốt không làm sao? Tôi nói làm sao mà tạo nghiệp tốt, làm tạo nghiệp xấu nhiều hơn nghiệp tốt, thì có chuyện tạo nghiệp tốt không? More likely you create, you for sure are creating more bad karmas than good karmas, by far. Chắc chắn là quý vị tạo nghiệp xấu nhiều hơn là nghiệp tốt. Nhiều hơn vô lượng vô biên nữa. Okay? Question? Yes, ma'am. The lady over there, give her a chance. Garin. I have a comment adding to the idea that if we only create good karmas, plant good seeds, then we would not be suffering. But the issue is a lot of people, because of thinking they are planting good seed, but in fact they are planting bad seed without even knowing it. That's the best sad part. Yeah, you're making me more depressed, that's all.
Cô nói là đừng nói chuyện tạo nghiệp tốt, mà những cái vị tạo nghiệp xấu quá vô lượng vô biên mà không biết luôn mình đang tạo nghiệp xấu nữa. Nói chuyện nghiệp tốt. Thầy nói tôi không muốn dịch cái này, dịch tôi càng chán trường hơn thêm nữa. Cuộc đời mà toàn tạo nghiệp xấu không à. Okay. Internet has a question. If enlightened, you're free from suffering. Master YongHua was enlightened, then why was he not free from suffering? Yeah, I just said when you enlighten, you're free from suffering. Thì mới nói là giác ngộ sẽ không còn khổ nữa. Ngài Tiến Hóa đã giác ngộ, tại sao ngài không có thoát được khổ? My master was enlightened. Okay, now his disciple is going to jump right away. Đệ tử ngài lập tức giơ tay ngay lập tức. Mô Phật bạch thầy, ngài không phải ngài không phải khổ đâu, ngài lãnh cái khổ He này says, để absolutely, he's not suffering. ngài lãnh cái khổ này để thế gian, để làm gương cho người ta coi. He's taking on suffering of the world. Definitely he's not suffering for himself. Chắc chắn ngài không khổ không? Ngài không có tạo cái ác nghiệp nữa, ngài You lãnh cái khổ để you dare criticize my teacher. Để làm Dám gương nói cho xấu người thầy ta tôi coi. hả? Vậy thôi. The other night I was saying Master YongHua lacks kindness, compassion. Mấy cái đêm trước thầy nói ông thầy Tiến Hóa này thiếu từ bi đó. Cái mặt bà nó xám. I look her face. I said the face turned white. Cái mặt cô rõ ràng nó xám, nó trắng bệt ra. And then she you cannot see it. I saw it. Thầy thấy rõ ràng. I swear to God. Thầy thấy rõ ràng. I saw her face turn white and she stiffened up. Thấy cái mặt đổi trắng bệt xong gồng đứng. She said, control. Bình tĩnh. And then 15 minutes later, she couldn't stand it. Said, no, you're wrong. He's very kind and compassionate. 15 phút sau cái đệ tử ngài Tiến Hóa mới nói đâu có đâu, ngài Tiến Hóa không thiếu từ bi đâu, người ta rất là từ bi. That's a lot of suffering. Khổ dễ sợ. And every night suffering from competing cute boys. Tối nào cũng cạnh tranh với những đứa mà dễ thương dễ sợ. He's charming everyone. You don't realize I work so hard to speak Dharma, and then as a boy, he doesn't do anything, walks around, everyone, hey, how are you? Thầy cực khổ, vặn óc ra mà nói pháp cho quý vị nghe. Cái thằng nhỏ thì đi ngang là quý vị cười, thích thú nó hơn nữa. Suffering number 11. Cái khổ thứ 11 rồi. All right. It's only 2 minutes left. Shall we continue or you have a question, sir? Yeah. Give him a microphone. Dạ thưa thầy thấy tất cả chư Phật đều bỏ cái thời gian mà bao nhiêu kiếp bằng nhau để mà tu thành Phật hay là khác nhau này? Khác nhau. He says, all Buddhas, do they become Buddha after cultivating the same amount of time? I say, no, different. Khác nhau. Now you know Vietnamese, khác nhau. Okay? Yes, sir, in the back. Blue. I have a curious question because I just never noticed that. But do Buddhists believe in getting married? Bodhisattvas are allowed to get married? No, do you guys believe in marriage, or you guys just people? Are you talking to me? Yeah. No, wait. I was you wouldn't get married because I never seen like a wedding ceremony or anything like that. I was just curious. Are Catholic priests allowed to get married? No, Buddhist. You want me to marry you? No.
So many problems. You guys has only 8 sufferings. I have 1,000 sufferings. Thầy mới cái việc có 8 lời khổ, thầy có 1.000 cái lời khổ khác nhau luôn nè. Every day. So what's your question again, sir? You do we perform marriages? Yes. Where does it come from? We're talking suffering. Con Well, mẹ marriage hỏi, is suffering hỏi vậy too. thầy có làm chủ lễ hôn nhân thế? Ủa, tao nói khổ sao nó chịu hôn nhân? Does the marriage is marriage suffering to you? Is that why there is connection? Yes. No, I don't. We should, huh? We should apply to get a license to issue a marriage license. I think monks are allowed to do that. Clergy members in general are allowed to do that. Câu hỏi là mình có thể làm chủ lễ hôn nhân không? Ta nói được chứ. Thường mấy ông cha, mấy ông sư làm được. There are some Buddhist monks. We don't do it here, but there's some monks in the area who can do that. I know of. Cái chùa mình là thầy không có làm, nhưng đều có mấy cái chùa khác mấy ông sư làm. Okay. We just don't have time to do it. Không có thời giờ nữa. Okay. All right. Okay, we stop here tonight. Thank you all for coming. Ngừng lại đây.